đã lướt thấy video này vào giờ này, chắc hẳn các trai xinh gái đẹp đã lên giường nằm rồi nhỉ. Và nếu tôi đoán không nhầm thì các bạn hẳn là đang vắt chân trái lên chân phải. Nếu tôi đoán đúng thì là đúng rồi, còn nếu sai thì hãy tự giác đổi tư thế nhé. Không dài dòng nữa, chúng ta vào thẳng chủ đề hôm nay thôi. Kena, một người đam mê đi bộ đường dài, đã một mình đến vùng hoang dã và tình cờ phát hiện ra một căn nhà gỗ của thợ săn. Sau khi quan sát xung quanh, cô ấy mở cánh cửa nặng nề và bước vào trong. Căn nhà hiện ra trước mắt với vẻ ngoài không người chăm sóc, nhưng việc đi bộ đường dài đã khiến cô kiệt sức. Vì vậy, Kena quyết định sẽ nghỉ qua đêm tại đây. Nhưng trước khi chính thức nghỉ ngơi, bên trong nhà vẫn cần được dọn dẹp một chút. Cô ấy khéo léo búi tóc lên. Sau đó, cô ấy tìm thấy một cây chổi sạch sẽ trong góc nhà, bắt đầu dọn dẹp bụi bặm phủ khắp nhà. Mặc dù ngôi nhà gỗ này đã lâu không có người chăm sóc, nhưng sau khi được cô ấy dọn dẹp qua, nơi này vẫn là một căn nhà nhỏ xinh xắn để cắm trại giữa thiên nhiên hoang dã. Xong việc, cô ấy đi đến một căn nhà gỗ nhỏ bên cạnh. Kena phát hiện đây là một phòng xông hơi riêng biệt. Điều này cho phép cô ấy có thể tắm một cách thoải mái vào buổi tối. Cùng với trời dần tối, nhiệt độ ngoài trời giảm mạnh buộc cô phải mặc áo khoác. Sau đó, tranh thủ lúc trời còn chút sáng, cô chuẩn bị tận dụng những tấm ván gỗ bỏ đi xung quanh để làm một mái che để chất củi khô. Dù sao cũng là ở nhờ trong căn nhà gỗ của người khác, làm những việc cần làm là điều tất yếu. Khi màn đêm buông xuống, để tiện cho việc hoàn thành kho củi, Kena thắp một ngọn đèn dầu để soi sáng. Dưới ánh đèn leo lét, cô đã làm xong 2 khung gỗ. Tiếp theo chỉ cần nối chúng lại với nhau bằng ván gỗ là một kho củi đơn giản đã hoàn thành. Rồi tôi có thể chất tất cả số củi đã chẻ vào trong. Sau khi giải quyết xong việc này, cô ấy mò mẫm chẻ thêm một ít củi nhỏ. Sau đó, cô nhóm lửa ngoài trời để mang lại một chút hơi ấm cho vùng hoang dã lạnh lẽo, tối tăm này. Khi bụng kêu ủng ục, Kena lấy nguyên liệu mang theo từ trong nhà ra và bắt đầu chuẩn bị bữa tối. Xiên những lát ớt chuông đã cắt vào que gỗ. Sau đó, có thể đặt chúng bên cạnh lửa để nướng chậm. Chờ cho đến khi lớp vỏ ngoài của xúc xích nướng giòn, một bữa ăn đơn giản đã hoàn thành. Tiếp theo là thời gian Kena thưởng thức bữa ăn một mình. Sau khi đã no bụng, Kena đến phòng xông hơi và nhanh chóng nhóm lửa cho lò sưởi trong phòng để nhiệt độ trong nhà có thể tiếp tục tăng lên. Trong khi lò sưởi đang cháy, cô ấy tận dụng phần bông còn lại trong nhà, bịt kín tất cả các khe hở trên tường bằng gỗ để giữ ấm tốt hơn cho căn nhà. Xử lý xong việc này, cô trở vào nhà, cởi bỏ bộ quần áo ướt đẫm mồ hôi, chuẩn bị cho một lần tắm rửa thoải mái. May mắn là bên cạnh túp lều có một giếng nước đã được đào sẵn, điều này giúp cô không phải lo lắng về nước dùng. Sau khi rửa mặt qua loa, Kena vội vàng quay trở lại túp lều và kéo rèm cửa sổ bên hông xuống. Sau đó, cô thay bộ quần áo sạch sẽ gọn gàng. Dù sao thì đây cũng là nơi hoang dã, phụ nữ vẫn nên chú ý đến sự an toàn của mình. Xong xuôi, cô dọn giường để ngủ. Tối nay là có thể chui vào túi ngủ nghỉ ngơi thật thoải mái. Đến sáng hôm sau, Kena tỉnh dậy. Có vẻ như cô ấy đã ngủ rất ngon giấc đêm qua. Việc đầu tiên sau khi thức dậy là chuẩn bị bữa sáng. Dù sao thì ăn no mới có sức để đi bộ về nhà. Cô ấy cắt nhỏ toàn bộ ức gà mang theo rồi đổ vào nồi, chờ thịt gà xào đến khi chuyển màu. Kena dùng trứng và bột mì nhào một ít bột chuẩn bị để làm món chính hôm nay. Sau đó, tranh thủ lúc bột nghỉ, cô ấy dùng bơ và cà chua làm một bát nhân. Chỉ cần cho bánh vào chảo chiên vàng là một bữa sáng đơn giản đã hoàn thành. Kena cũng có thể bắt đầu thưởng thức bữa sáng này. Sau khi cô ấy ăn uống no nê, cũng đến lúc chuẩn bị về nhà rồi. Cô ấy thu dọn đồ đạc trong nhà, đóng cửa sổ của ngôi nhà gỗ, tranh thủ lúc thời tiết còn mát mẻ. Kena cũng đã kết thúc chuyến cắm trại lần này.